Okay, sure. Yes. How are you today? I'm okay, and you? Yes, I'm okay too. And we will check your work. Here, as you can see, this is the listening exercise, okay? Yes. And it is B-B-A-A-B-A. Can you see? Hello. You haven't seen the screen yet? Yes. And now? You see that? Can you see the screen now? Yes. Okay. So this is the listening exercise. And this is the key, okay? B-B-A-A-B-A. So how many incorrect answers have you got? How many do you have? One, okay? One incorrect answer. It's number 24. Alex has eaten classic express before. Now it's no, okay? And you guys see. Alex is the girl or the boy? Of the box. The boy, okay. Ừm, Thì câu này nhá, mình hiểu là gì? Alex chưa bao giờ đi đến Classic Express đúng không? Cái câu hỏi của nó ấy thì con trả lời là đúng. À đâu, câu 24 con trả lời đâu phải 24 là Alex đã từng ăn tại Classic Express đúng không? Thì con trả lời là đúng này. Ở đây đáp án có sai không nhỉ? Ừm, thì cô đang tự hỏi là liệu đáp án có sai không, bao giờ muốn thì mình check lại một lần nữa. Nhiều khi đáp án ở trên này á, cái người làm tài liệu người ta có thể người ta bị viết sai ấy. Bây giờ muốn check thì mình sẽ lên hẳn cái trang tùy theo như cô thấy, có khi là người làm sai. Now turn to part 4. 24 vẫn là B. Bây giờ mình nghe lại tại sao nhé. And has gone to his club today. He always goes on Tuesdays.
Oh, yes, you're right. I don't know where she is then. Oh, never mind. What's for supper then? Boring soup and boring salad. Oh, no. I could make something more interesting. That's a good idea. But you're an awful cook, Rose. And anyway, there's nothing else in the fridge. Let's eat out then. We can't. I haven't got any money. Well, I have. Great! Let's go to the Pizza Palace. I'm not that rich. Be reasonable. The prices at Pizza Palace are much higher than anywhere else. Why don't we go to McGregor's? McGregor's? I'd rather have soup and salad at home. Food's not that bad there. But they don't have any music. Well, they do, but it's really awful. They have good music at Classic Express though, don't they? Well, sometimes they have terrible classical stuff, but you can ask them to change the CD for some cool rock music. Oh, I've never thought of doing that. That's a good idea. Shall we go there then? What's the food like? I've been there a few times, but only for a coffee. Well, you'd like it. Yes. You get really huge plates of food. There would even be enough for you. Rồi câu này là tại sao lại là B nhỉ? Bạn đã nhận ra tại sao B chưa? Là chỉ uống cà phê thôi chứ chưa ăn được. À đúng rồi, chỉ mới uống cà phê chứ chưa ăn. Đúng rồi. Vừa nãy cô mới đọc đến đoạn này. Mới đọc đến đoạn này mà mãi không đọc xuống dưới, mãi đến đoạn dưới nó mới hiện đáp án. Tiếp nhá. Bây giờ mình sẽ sang phần listening, phần reading này. Reading. Đây. 6G này. 9C, 7B, 10D. Okay. 6G. 7B. 8F. 9C. 10D. Sáu G này. 7H này. 8A. C đây, ở đây có nghĩa là bạn đúng được câu mấy nhỉ? Câu 6 và câu 9. Thế bây giờ mình sẽ xem tại sao mà câu số 7 này. Câu 7 nó bảo gì đây? Sarah Jones và con trai của cô ấy muốn dành một ngày ở ngoài trời và ngắm một số các con động vật mà nổi tiếng tại Australia. Sarah cũng muốn mua quà để mang về nhà. Ở bên nó là gì nhỉ? Australia Wildlife Park này, đúng chưa? Đấy, nghĩa là gì nhỉ? Australia, cái công viên thú hoang Australia đấy thì được đặc biệt xây dựng để cho mọi người một cái không gian rất gần, extra close look là một cái không gian cực kỳ gần ý, tại một cái không gian để ngắm thú ở cái cự ly rất gần đấy. Bạn có thể được chụp ảnh với kangaroo này, được sờ và được cho koala ăn. Có những buổi nói chuyện vào mỗi buổi chiều về động vật. Đây là một phần mà duy nhất được tìm thấy tại đây trên thế giới này. Excellent souvenir shop nghĩa là có những cái cửa hàng gì? Cửa hàng souvenir là cửa hàng gì nhỉ? Đồ lưu niệm. Rồi có những cửa hàng đồ lưu niệm nữa nên chúng ta sẽ chọn B tại câu này. Đấy nghĩa là con trai với cả bố với mẹ vừa muốn ở day out ấy. Day out là một được đi ngắm cảnh ở ngoài, được đi ngắm thú ở ngoài và mua cả quà nữa. Câu số 8 tại sao là F này, mình sẽ đọc câu số 8 nhé. Before she leaves Australia, trước khi rời Australia này, Susan muốn spend a day shopping, dành một ngày để mua sắm. Cô ấy đang tìm kiếm một thứ gì đó special, là một thứ gì đó như nào nhỉ? Đặc biệt.
cho bố cô ấy, người mà rất là yêu thích nghệ thuật. Cô ấy không thích những trung tâm mua sắm lớn. Được chưa? Mình sẽ phải chú ý kỹ những cái key người ta đưa ra là không thích những trung tâm mua sắm lớn. Ở đây tại sao lại là F này? Surrounded by the modern city, được bao quanh bởi một thành phố rất modern, hiện đại, đúng rồi. The Rocks là phần cổ nhất của Sydney và nó có lịch sử rất là giàu có. Vào cuối tuần có những cái buổi hòa nhạc buổi hòa nhạc ở ngoài phố này, đúng chưa? Và cứ gì nhỉ? Mỗi every Saturday and Sunday, thứ bảy và chủ nhật thì sẽ có một cái chợ, đúng không? Cái chợ thì chắc chắn là một cái chợ thì thường nó không phải là một cái trung tâm, rồi trung tâm shopping chắc chắn là sẽ gì rất là lớn trong nhà, còn cái chợ thì thường nó chỉ kiểu các cái bốt nhỏ nhỏ thôi, đúng chưa? Có một cái chợ mà where it is possible mà bạn có thể mua các works of local artists, các cái tác phẩm. Từ works ở đây mình dịch là tác phẩm, được chưa? Tác phẩm của các họa sĩ địa phương. Tiếp này, câu số 10 nó bảo gì đây? Stephen Holmstrom thì rất là yêu thích modern buildings, các cái tòa nhà hiện đại, và luôn luôn muốn biết thêm về chúng, đúng chưa? Muốn biết càng nhiều càng tốt về các tòa nhà hiện đại ấy. Và anh ấy còn yêu thích việc nghe nhạc nữa. Vậy ở đây đáp án D. Tại sao? The Opera House này, đây là một cái masterpiece. Là một cái gì nhỉ? Bạn có biết từ masterpiece không? Cái từ này cũng hay đấy, và nói chung là có thể ghi vào nhé. Masterpiece là một kiệt tác nhé. Đây là một cái tòa nhà kiệt tác của thế kỷ 20. Được chưa? Of engineering là của cái công nghệ xây dựng ấy. Được chưa? Đấy. Một kiệt tác của công nghệ xây dựng thế kỷ 20. Và nó còn gì nhỉ? Cung cấp những cái buổi trình diễn mang đẳng cấp quốc tế. Đấy. Một tour một tour tham quan thì sẽ kéo dài 2 giờ và sẽ có sẵn bất kể ngày nào, tất cả các ngày này, trong khoảng 9 giờ sáng cho đến 4 giờ chiều. Special backstage tours are available on Sundays, có nghĩa là có những tour sau sân khấu nhé. Backstage sau sân khấu nghĩa là ví dụ mình có thể vào trong sau sân khấu để tham quan các cái hoạt động hậu cần sau cánh gà ấy, hoặc có thể nói chuyện với ca sĩ chẳng hạn, thì sẽ gì nhỉ? Có vào các ngày chủ nhật. Đấy. Thế có nghĩa là anh ấy có thể đến cái Opera House, nghĩa là anh ấy vừa có thể nghe nhạc và có thể tham quan một cái gì kiệt tác của engineering, được chưa? Kiệt tác có nghĩa là tòa nhà đấy bản thân nó là một kiệt tác, nghĩa là nó được xây dựng một cách rất là gì công phu và đẹp. Được chưa? Thế thì anh này rất là thích cái tòa nhà ấy, thích ngắm các tòa nhà và là còn thích nghe nhạc nữa, nên đáp án D là đáp án phù hợp nhất đối với anh ấy. Rồi, bây giờ nhá, chúng ta sẽ bài này cô sẽ cho về nhà. Bây giờ chúng ta sẽ làm một bài listening, sau đó mình sẽ luyện nói nhé. Ok? Yes.
Okay. Now you have some time to read the questions from 1 to 7. Okay. Okay, so are you ready? Con chưa hiểu câu 5. Câu 5 á. Which exercise is the teacher describing? Describe là nêu gì? Tôi không biết cái ý nghĩa của cái câu hỏi rồi. Cái hình ảnh con chưa hiểu. Hình ảnh thì có nghĩa là ví dụ như người ta sẽ bảo là một là cái hình ảnh con nhìn thấy cái tay nó khác nhau không? Đấy, ví dụ người ta có thể bảo là bạn dựa lưng vào tường, xong chân bạn như nào đấy, rồi ví dụ tay lúc thì bạn có thể đưa ra trước này, hoặc là bạn gì đưa lên trên, tùy lúc đấy mình nghe, được chưa? Hoặc là ví dụ hình số 3 ta có bảo là ví dụ bạn sẽ nhấc một chân khỏi mặt đất chẳng hạn. Đấy, cái này tùy vào lúc mình nghe để xem miêu tả thế nào thôi chứ có gì đâu. Okay, so now let's listen. Now we are ready to start. Listen carefully. You will hear each recording twice. 1. What is the weather forecast for tomorrow? And now for the weather. As we go through today, the temperature will slowly rise and the snow we've had for the last few days will disappear by the end of the afternoon. Tomorrow, we can expect some rain, but by the end of the week, some sunny weather is likely. Now listen again. And now for the weather. As we go through today, the temperature will slowly rise and the snow we've had for the last few days will disappear by the end of the afternoon. Tomorrow, we can expect some rain, but by the end of the week, some sunny weather is likely. Two. What will they buy at the supermarket? Look, Kate, there are some of those biscuits you like. Oh, yes. They're a bit expensive though, Mum. Why don't we have this cake instead? Remember, we've got guests coming tomorrow. Oh, I haven't forgotten. I've already made a cake and I've bought lots of ice cream for the children. Well, I suppose the biscuits would be nice with ice cream. Let's see. Oh, good. I've got enough money in my purse. Now listen again. Look, Kate, there are some of those biscuits you like. Oh, yes. They're a bit expensive though, Mum. Why don't we have this cake instead? Remember, we've got guests coming tomorrow. Oh, I haven't forgotten. I've already made a cake and I've bought lots of ice cream for the children. Well, I suppose the biscuits would be nice with ice cream. Let's see. Oh, good. I've got enough money in my purse. Three. Which t-shirt does the woman buy? I'd like to buy a white t-shirt with short sleeves, please. Large size. I'm afraid the white ones have long sleeves, but we've got short sleeves in the darker colours. Do you want a round neck or a V-neck? It must be round neck. Let me think. Okay, I'll take one of the short-sleeved ones. The colour's not so important, really. Now listen again. I'd like to buy a white t-shirt with short sleeves, please. Large size. I'm afraid the white ones have long sleeves, but we've got short sleeves in the darker colours. Do you want a round neck or a V-neck? It must be round neck. Let me think. Okay, I'll take one of the short-sleeved ones. The colour's not so important, really.
4. What will the girl take with her on holiday? Have you packed for your holiday? No, I need to go shopping before I can do that. Last holiday, my suitcase handle got broken, so I need something that's better quality this time. But suitcases are so heavy to carry. I always take a big sports bag. It's light and not expensive, so it doesn't matter if it gets torn. Yes, I thought about one of those, but you need something stronger when it's going on a plane. I'll get something I can put on my back. You can carry more that way. Now listen again. Have you packed for your holiday? No, I need to go shopping before I can do that. Last holiday, my suitcase handle got broken, so I need something that's better quality this time. But suitcases are so heavy to carry. I always take a big sports bag. It's light and not expensive, so it doesn't matter if it gets torn. Yes, I thought about one of those, but you need something stronger when it's going on a plane. I'll get something I can put on my back. You can carry more that way. Five. Which exercise is the teacher describing? Okay, everybody, this next exercise is a bit difficult, but it's really good for your legs. All you do is put your back against the wall. Place your feet about 1/2 metre away from the wall. Move your back down the wall so your knees are bent at 90 degrees. Now, put your hands out straight in front of you. Right, make sure your head is against the wall. Now, see how long you can stay like that. If you do 2 minutes, you're doing well. Now listen again. Okay, everybody, this next exercise is a bit difficult, but it's really good for your legs. All you do is put your back against the wall. Place your feet about 1/2 metre away from the wall. Move your back down the wall so your knees are bent at 90 degrees. Now, put your hands out straight in front of you. Right, make sure your head is against the wall. Now, see how long you can stay like that. If you do 2 minutes, you're doing well. Six. What time will the train to London leave? The train arriving at platform 6 is the 4:45 from London. The train due to arrive at platform 4 in approximately 5 minutes is the delayed 4:30 train to London. This train will now depart at 4:50 and travel non-stop. We apologise to passengers for the delay. Refreshments will not be available on this train. Now listen again. The train arriving at platform 6 is the 4:45 from London. The train due to arrive at platform 4 in approximately 5 minutes is the delayed 4:30 train to London. This train will now depart at 4:50 and travel non-stop. We apologise to passengers for the delay. Refreshments will not be available on this train. 7. Which sport will the boy do soon at the centre? Have you been to the new water sports centre yet? Oh, yes, it's brilliant. There are 2 indoor pools, one for diving and one for swimming. And you can also have sailing lessons on the lake. That's what I'm doing there next weekend, actually. I was hoping to take windsurfing lessons, but the leaflet says they're not starting those until next year. Now listen again. Have you been to the new water sports centre yet? Oh, yes, it's brilliant. There are 2 indoor pools, one for diving and one for swimming. And you can also have sailing lessons on the lake.
That's what I'm doing there next weekend, actually. I was hoping to take windsurfing lessons, but the leaflet says they're not starting those until next year. That is the end of part. Now let's see. Như vậy sai một câu rồi. Đấy, câu cuối nhá, không phải là bạn bảo là gì? Bạn ý muốn windsurfing, đây là windsurfing đúng không? Lướt ván buồm ấy. Nhưng mà bảo là cái người bên trung tâm người bên cái ở trung tâm người ta bảo là nó sẽ không bắt đầu cho tới tận năm cái gì nhỉ? Năm sau đúng không nhỉ? Nói chung là nó phải là đáp án C. Have you been to the new water sports centre yet? Oh, yes, it's brilliant. There are 2 indoor pools, one for diving and one for swimming. Nghe được chưa? Hai cái indoor pools. Nghe được chưa? 2 indoor pools. Một cái cho diving là lặn nhá, một cái cho swimming là bơi này, nghe tiếp này. And you can also have sailing lessons on the lake. Và bạn cũng có thể có sailing lesson on the lake, nghĩa là gì? Là chèo thuyền. Đúng rồi, chèo thuyền buồm, được chưa? Ở hồ, nghe tiếp này. What I'm doing there next weekend, actually. That's what I will do next weekend actually. Đó chính là điều mà tuần sau tôi sẽ làm. Điều đó chính là cái điều mà cô gái vừa mới nhắc ngay trước đấy ấy. Chính là sailing. Được chưa? Sau đó nghe xem nói gì về surfing này. I was hoping to take windsurfing lessons, but the leaflet says they're not starting those until next year. Đúng rồi. Nghĩa là gì nhỉ? Thực ra là tớ muốn windsurfing lesson đúng không? Now listen again. Nhưng mà cái leaflet là cái tờ bướm ấy, tờ rơi ấy. Đấy, người ta nói rằng là nó sẽ không có cái môn này cho đến tận next year, là tận năm sau mới có cơ. Hiểu chưa? Đấy. Bây giờ cô muốn hỏi con nhá. Cổ tròn gọi là gì? Nãy giờ mình nghe rồi đấy. Biết cổ tròn là gì chưa? Round cái gì? Cổ, chữ cổ nữa. Round neck. Đúng rồi, cái cổ. Thế còn cái này? Đây là hình. Nó là cái V-neck. V-neck, được chưa? Cổ chữ V ấy. V-neck. Tiếp cái vali này là gì? Suitcase. Suitcase, đúng rồi. Tiếp này. Đây là một cái môn dạo này cô thấy rất nhiều người tập cái này. Đấy, cái động tác này này. Nghĩa là bạn có thể làm cái động tác này và giữ trong vòng 2 phút, có nghĩa là bạn là một người rất là khỏe đấy. Đấy, bạn có thể thử ở nhà tập cái này xem thế nào nhé. Môn này dạo này thấy nổi lắm. Mà cô quên mất một điều là chúng ta chưa chữa bài viết cho con. Cái bài viết nhá, bài này thì cô thấy là về cơ bản bạn biết là phải làm như thế nào. Đấy, nghĩa là có biết cách viết và các cái mẫu câu nó cũng đỡ lủng củng các thứ hơn rồi. Đấy, nó cũng chỉnh chu hơn một chút, nhưng vẫn có một cái lỗi mà như nào nhỉ? Mà cực kỳ là có một số lỗi mà, và trong đó một lỗi là cực kỳ không chấp nhận được. Ví dụ như này, cô dạy nhiều lần rồi mà. Khi đã có JIJA thì làm gì còn có have nữa, con nhớ không? Còn nếu như mà con nói là gì muốn dùng từ have phải nói là it doesn't have, đúng không? Đấy, còn khi nào đã JIJA rồi thì bạn làm gì còn have nữa, nên ở đây bạn bỏ cái từ have phải đi nhá. Tiếp này. Ở đây này. There isn't any gym for exercise and helps us keep fit. Thì con đừng dùng đang có for, đừng sau for phải là gì? Verb in hoặc danh từ chứ, đúng không? Ở đây con nói là for exercise thì cũng được, bởi vì là cái exercise là các bài tập thể dục. Nghĩa là mình thêm s vào thì hay hơn. Thì nó là danh từ cũng được nhá. Được chưa? Hoặc không thì con có thể muốn biến được cả cho nó phù hợp này. Có thể nói là for exercising. Sau for là một giới từ, chúng ta cần verb in, đúng chưa? Và help gì? Helping. I just run to. Với cả như này nhá. Tại sao con chạy mà lại có thể help us strong được? Con chạy mà lại giúp chúng ta mạnh khỏe hơn là sao? Một mình con làm sao mà giúp người khác được? Help me. Help me, được chưa? Me.
Tiếp này. Từ pandemic bạn viết sai chữ tả nhá. Cần thiết viết lại cho cô đề chữ E chứ không phải chữ A. Ghi lại đi. Viết lại chữ đại dịch đi. Rồi. I went on the road and did some exercise now. Sometimes I push up and run around my house to keep healthy. I think that is enough for me. Ở đây nhá, có một cụm này hay hơn này. Cái từ keep ở đây nó thực ra không sai nhưng nó bớt tự nhiên. Hãy dùng khi mà với healthy. Keep thì con nên đi với keep fit nhá. Còn healthy con nên dùng cho cô là stay healthy. Thì nó sẽ tự nhiên hơn rất nhiều, người ta thường dùng nhiều hơn. Đây bây giờ bạn ghi cho cô nhá. Keep fit bằng stay healthy, được chưa? Là giữ gìn sức khỏe nhá. Giữ sức khỏe. Keep fit bằng stay healthy. Và một cụm nữa này, 3 cụm đi. Keep fit này, bằng stay healthy và bằng get in shape. Đều là giữ sức khỏe nhá. Get in shape hoặc là stay in shape đều được nhé. Ok, thế thì về cơ bản bài này thì cô cũng có thấy là không, đây nữa. Ở chỗ này thực ra là nên thay vì cái dấu phẩy hãy thêm chữ N nữa. Con nhớ cho cô nhé, khi mà liệt kê 2 cái thì mình nên có N. Khi nào liệt kê 3 cái thì con sẽ là cái đầu tiên, xong rồi đến cái thứ hai thì con dùng dấu phẩy và đến cái thứ ba con dùng chữ N. Nghĩa là thường liệt kê lúc nào cũng sẽ có một chữ N nhé. Nên là như vậy. Nhưng mà đây cũng không phải là lỗi quá lớn. Đấy. Đấy, nói chung là ở cái này thì cô cảm thấy là bài này bạn đã có cái sự chỉn chu hơn nhiều so với những bài khác. Thì chỉ là một số các cái chỗ này chưa được tự nhiên lắm thôi. Đấy, nói chung là ít lỗi hơn hẳn. Thì cô rất là mong về sau bạn cứ giữ được cái sự tự nhiên đó, được chưa? Nhưng mà không bao giờ được cô khen một cái là bắt đầu gọi là làm ẩu đả, nhớ chưa? Đấy. Con cứ áp dụng những cái cô đã dạy ngày trước, cô cứ bảo là cứ đơn giản và kiểm tra đúng ngữ pháp là ok, đúng không? Bạn cứ áp dụng đúng theo cái này là được. Okay. Now, right now, I think that we can practice speaking. Here. Now, tell me, okay? How many rooms are there in your house? Actually, my house has 6 rooms, 2 bedrooms, 1 kitchen, 1 living room, and Bathroom? The bath? yes, How many bathrooms 2 are there? bathrooms. 2 bathrooms, okay, okay, so 6. Now tell me, what do you have in your bedroom? In my house, in my bedroom, there's a pillow, a blanket, a bed, a light, Okay. and a table. The table, yes. How about the things that, do you know the word wardrobe? Wardrobe. Oh, yes. Yes. What is a wardrobe? Can you describe it in English? What is a wardrobe? It's a thing you use to keep what? To keep my clothes. Right. And it's made by plank. Made by what? Plank. A plastic? What is plank? Plank. Ván gỗ. Oh, really? Okay. Cái đấy con chơi Minecraft nhiều thì con biết. Tấm ván đúng không? Okay, plank. Very good. And tell me, and you also have a cupboard, right? The thing behind you is a cupboard. You know the cupboard? No.
You can check the chat box now. Can you check your chat box now? Oh, Okay, yes. It's a cupboard. Okay, you can write it down if you want. Yes, the cupboard. Okay, so the cupboard is, it looks like a wardrobe maybe, okay? It's the thing that you can keep anything in a cupboard. For example, in the kitchen, okay, you can keep the dishes, the bowls, the spoons, the chopsticks in a cupboard. Okay, you can use a cupboard to do anything. Yeah. And you know, that thing, you have one more thing under, sorry, behind you. It is, you see that? Check the chat box again. You have a chest of drawers also, right? Yes. Now can you repeat after me? Chest of drawers. chest of drawers. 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 Draw. Drawers. Okay. Drawers. Drawers. Right. Now again. Chest of drawers. Chest of drawers. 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 Right. Now again. Chest of drawers. Chest of drawers. Okay. Us. Where is my ending sound? Now again. Drawers. Chest of drawers. It's not chest. It's chest. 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 Yeah. Now, open your mouth widely, okay? Chest of drawers. Chest of drawers. Okay. Now write it down. Okay. So now I want us to ask you again, okay? What do you have in your bedroom? Tell me again. In my bedroom, there's pillow, some blanket, light, table with a two wardrobe, and one cupboard, And a chest of drawers. okay, a chest of drawers. Very good. And what do you have in your kitchen? In my kitchen, there's an oven, a cook, And a dish shelter, a dish shelf, a dish rack. You say it is a dish rack. Okay, a dish rack. Yes, it's a dish rack. fridge, What is that? Can you repeat? fridge, Fridge. Now, fridge. Yeah, fridge. Okay, very good. Now I will fix your pronunciation. It's not oven, it's oven. Okay. Yeah, oven. Very good. Now tell me. What is your favorite room in your house? I think my favorite room is this room. This room where it? It's This room. This room. This room? What is that? Can you write it down? This room. This room. I thought it was the bedroom. Okay. Yeah. Very good. Because this have Wi-Fi. Okay. Laptop. So I can use that. Yes. And when you are tired, you can go to sleep, right? You can go to sleep when you are tired. Okay, so do you have the Wi-Fi in other rooms? I think no, only this room have a Wi-Fi. I have Wi-Fi. Okay, I see. It's quite similar to my house. My house has about 7 or 8 rooms, and only 4 rooms have Wi-Fi. Yeah, only the rooms
on the right, yeah, have Wi-Fi, and the rooms on the left, they don't have Wi-Fi. Okay, now tell me, how long have you lived in your house, in your current house? How long have you lived there? When I changed from the old house to a new house, I lived in here about uh, How many years? about 5 or 6 years. 5 or 6 years, okay. And tell me, is it uh ha have you changed your home since you started living there? Okay. Can you repeat? Okay. Have you ever changed your house since you have started living there? Since you started living there? Have you changed? Okay. Did you I make know. Yeah. Did you make any differences since you start living there? It's not change anything. Okay. You didn't change anything. I see. Now tell me, do you buy, okay? Do you buy the house? Did you buy the house, or are you renting this house? Oh, my mom and my father rent a worker to build this house. Okay. But this is your house. You are not renting, right? You are not hiring or renting, right? Right. Okay. So how big is your house? How many meters square is your house? Don't know about that, but I think it's about 30 meter. 20? Oh, okay. So now, how many floors does your house have? 3 floor. 3 floors. And how many rooms on each floor? How many rooms are there on each floor? I think about 2 rooms. Maybe I think that it's bigger than 20 meters square. I think so. Maybe you can ask your mom later. Do you have a yard in front of your house? My mom, my house don't have a yard. My house doesn't have a yard, okay? Now, tell me, is your home, okay, in a convenient location? Do you think that is convenient to live there? The location. I think it's not very convenient because my house is deep from the main road. It's not deep, it's far from the main road. Far. Okay. So, do you have markets and school near your house? It's just near my house. Okay. How long does it take you to go to the market, to the nearest market? I think it's about 30 foot. You mean 30 steps? 30 steps? Yes. Okay, so it's really, I mean, it's really near. The market is definitely near your house, right? Okay, so how about your school? How long does it take you to go to school? It's 4 kilometers. Wow. So you use the bike to go there? Yes. Yeah, so Yes. how long does it take you to ride a bike to your school? If I ride fast, it's about 20 minutes. Minutes?
And normal, it takes about 30 minutes or 35 minutes. Wow. Yeah. So what time do you have to wake up in the morning if you have classes at school? If I use my bike to go to school, I always wake up about 6 a.m. I always, I always yeah, 6. Now 6. think, Okay. So do you feel tired after waking up? yes, I always feel tired. Yes. Do you use an alarm clock to wake you up, or anyone wakes And you up in the morning? my father wakes me up in the morning. Yeah. What if your father forgets to wake you up? What can you do to prevent from getting up late in the morning? I think I can use an alarm clock. What? Alarm And clock. yes, Yeah. Alarm clock. Okay. Yes. We always use the alarm clock in our phone. Okay, you have a phone, you can set the alarm clock, right? right. Okay. So do you set the alarm clock every day before going to bed? I think sometimes, Just but sometimes? I always set a alarm clock in the noon. At noon. At noon. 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 Okay. So is there any department stores near your house? A department stores is like Trang Tiền Plaza, you know that? Or like Vincom City Center? No. Okay, no. There is no shopping mall near your house, right? Yes, I think the nearest shopping mall is Big C Thăng Long. Okay. And is it far from your house? Yes, it's very far. Okay, it's very far. So how about cinema? Do you have any cinema near your house? I think no. No too. So Yes. yeah, how far is the nearest cinema? I don't know about that. Yes. You don't usually go to the cinema? Yes, I always watching at home. I always watch movies at Watch. home. Okay, that's good. Now tell me, now you are in grade 9, right? Right. So what high school do you want to attend when you get to grade 10? Okay, when you get to grade 10, do you have any school that you want to attend? Nguyễn Huệ. Can you repeat? Nguyễn Huệ. Because why do you want that school? Why do you want to attend that school? Because I don't need to travel. I don't have an exam to go to get into a university. No. Ý là sao? Kiểu nếu con được 3 năm học sinh giỏi ở trong cái trường đấy thì con sẽ không phải thi đại học nữa. Nhưng mà không phải có thêm cái bằng IELTS nữa, thế là được một số trường thẳng luôn. Bằng IELTS 4 chấm đúng không? Hay là bao nhiêu chấm? 7 chấm, hơn 6, 5 chấm. Thế thì khó đấy. Nếu như 6,5 thì bạn phải học rất là cật lực từ bây giờ và bạn phải ôn IELTS bắt đầu luôn là vừa đấy. Ok. Cô nghĩ là về phần IELTS thì về phần phần gì nhỉ? Listening của bạn thì chắc là không phải là kém lắm đâu. Đấy. Nhưng mà phần reading và phần writing thì phải luyện khá là nhiều. Đúng không?
Cái đấy thì chỉ cần luyện nhiều thôi, chứ còn nếu như bạn ôn gấp rút thì bạn hoàn toàn có thể đạt được 6 chấm chẳng hạn. But where is that school? I don't know about that school. Where is that school? In Hà I don't. Okay. Is it a good school? Yes, it's very big. Very big. Okay. Is that one of the top high schools in Hanoi? I think so. Okay. So now tell me about the grade you have to get. Okay, to get into that school. How much do you have to get in English and how? 30.5. 30.5. Yes. So on the average, okay, so average, how much do you have to get in math, in literature, and in English to get into that school? I think every subject I have to more than 9. You have to get more than 9. Yes. Okay. So which is the most difficult for you? Which is the most difficult subject for you to get a 9? I think it's literature. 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 Okay, that's good. You can work on that. I think that literature is not exactly very hard. You can learn by heart. You know, learn by heart everything, and then you can get a good mark. Okay. Now, this is the last question for you before we end the class, okay? Is there, if you could change anything about your present house, what would it be? I always want to a pool. A pool? Oh yes. So I can swimming in the summer. Let's say now again. So I can swim, not swimming, okay? So I can swim in the pool. Okay, that's good. That's all. You just want a pool? Yes. Okay. But do you want your house? If I want, I have to have a cinema. You want a cinema and a pool in your house? Yes. Do you want your house to get bigger and more beautiful? I think now it's okay. You just need a pool and a cinema. Okay, so if you have to choose between the pool and the cinema, what would you choose? I will choose the pool. The pool. Yes. Okay, I see. It seems like you love swimming a lot, and I think that swimming is a good way to stay in shape, right? It's a good way to stay in shape. Okay, thank you so much, and you did a great job today, and we will see you on Thursday, okay? Yes, thank you so much, and see you. Bye-bye. Bye-bye. Have a wonderful night. Yes, thank you so much. You too have a fantastic night.